Tại buổi họp mặt gia đình của một tài phiệt Hàn Quốc, người hầu gái đang giúp mọi người cắt bít tết. Ông chủ giơ tay phải lên. Trong lúc mọi người đang trò chuyện, ông ấy đưa tay vào trong váy của người hầu gái, bắt đầu bóp một cách điên cuồng. Đây là một gia đình tài phiệt ở Hàn Quốc, biệt thự rộng lớn, xếp san sát, người hầu nhiều vô kể. Tôi rất sẵn lòng, thưa ông. Sau đó, ông chủ cùng quản gia vào kho vàng của gia tộc để lấy ít tiền tiêu vặt. Lúc này, người đàn ông ngỡ ngàng kia tên là Du Jong. Ông chủ bảo Du Jong cũng lấy một ít, mọi người ai cũng làm như vậy cả. Ở đây hoàn toàn không coi tiền là tiền. Du Jong suy nghĩ một lúc rồi đặt lại chỗ cũ. Sự do dự của Du Jong có lẽ đã báo trước điều gì đó. Cách họ lấy tiền là bỏ vào vali, sau đó trong bóng tối giao cho thẩm phán tòa án để cứu con trai khỏi một vụ kiện. Mọi người đều nói rằng người đàn ông trong gia đình này chỉ là bù nhìn. Người thực sự có quyền lực trong nhà là bà chủ. Người cha tận hưởng sự hoang phí của tiền bạc, cũng trở thành tù nhân của cái lồng vàng này. Không những thế, bà Jeong cũng là người bị chìm sâu trong vũng lầy của tiền bạc, mỗi ngày đều suy nghĩ cách tối đa hóa lợi ích của gia đình. Bà Jeong và chồng có một con trai và một con gái. Con trai Jae-bok hoàn toàn thừa hưởng gen của mẹ, hiện tại đang phải ở trong tù vì cáo buộc làm ăn phi pháp. Còn con gái Nami thì có tâm địa hiền lành, không bị tiền bạc làm ô nhiễm. Bà Jeong thậm chí đã lắp camera giám sát chồng. Trong biệt thự rộng lớn như mê cung, bà phát hiện chồng mình có quan hệ với một nữ giúp việc tên là Eva. Để thỏa mãn sự kiểm soát của mình, bà cầm tai nghe lên nghe kỹ. Trong tai nghe là những âm thanh tình tứ giữa hai người họ. Bà chủ thật sự tức điên, bà ấy điên cuồng lao ra ngoài. Ngay khi mở cửa ra, bà ấy dừng lại. Nghĩ đến việc chồng mình vẫn còn có ích cho gia đình, bà ấy nén giận. Ngày hôm sau, bà ấy tỏ ra như không có chuyện gì xảy ra, nhưng vẫn tìm cơ hội cảnh cáo Eva. Nữ hầu Eva cũng không đơn giản, ngoài việc có quan hệ với ông chủ, cô còn có những ánh mắt kỳ lạ với Du Jong. Cả hai thường trao nhau ánh nhìn tinh tế. Khi Du Jong đi tìm ông chủ, anh ta vô tình thấy ông chủ đang cùng một người phụ nữ thân mật với nhau. Du Jong vì tò mò mà muốn nhìn rõ hơn, nhưng khi anh đẩy cửa và thấy mặt người phụ nữ, anh ta thể hiện vẻ kinh hãi và giận dữ. Chi tiết biểu cảm này đã gieo một mầm móng quan trọng cho những diễn biến sau. Ông chủ cũng cảm thấy mơ hồ rằng vợ mình đã nhận ra điều gì đó, nhưng vẫn không chịu thay đổi, thậm chí công khai đến đón con của Eva, thậm chí ôm Eva ngay trước mặt mọi người. Tất cả điều này đều lọt vào mắt Du Jong. Ông chủ còn mời con gái của mình đến chào đón gia đình Eva và tiết lộ về mối quan hệ của mình với Eva cho con gái Nami biết. Dù sao thì Nami cũng là người duy nhất ông ấy tin tưởng. Ông chủ nghi ngờ rằng Du Jong là gián điệp của bà chủ. Về điều này, Du Jong chỉ có thể im lặng chấp nhận. May mắn thay, Nami đã kịp thời giải vây, giảm bớt bầu không khí căng thẳng. Trên đường về nhà tối đó, Du Jong vẫn tiếp tục giải thích với Nami rằng mình đã bị hiểu lầm. Nami an ủi Du Jong, đặt tay nhẹ nhàng lên tay anh ta. Không khí trở nên lãng mạn ngay lập tức. Khi về đến nhà, Nami hỏi bà chủ, tại sao lại lắp camera giám sát trong phòng của bố? Bà chủ, với tính cách mạnh mẽ, trả lời, đối với cha con, ta có lý do để giám sát. Nghe xong, Nami chỉ đành ngán ngẩm đứng dậy bỏ đi. Bà chủ mạnh mẽ ấy lại bật khóc. Khi Du Jong không biết phải an ủi bà ấy thế nào, bà ấy đã ôm chặt lấy Du Jong. Bà ấy khao khát được yêu thương, chậm rãi cởi áo Du Jong ra, giống như cách bà ấy cảm nhận tình yêu từ chồng. Đối mặt với thân hình cường tráng và quyến rũ của anh ta, bà Jeong trở nên hoang dại. Cứ thế, hai người đã biến không thành có. Sau đó, Du Jong không thể hiểu nổi chuyện vừa xảy ra. Anh uống rượu từng ngụm lớn, cố gắng quên đi điều khó tả vừa qua. Thật thoải mái, lâu lắm không ngủ ngon được như thế này. Nhưng sáng hôm sau, bà Jeong tràn đầy năng lượng, rất hưởng thụ đêm đó. Nhưng trong lòng Du Jong, điều đó đã gây ra một vết thương tinh thần sâu sắc. So với sự xấu hổ của Du Jong, bà ấy lại rất khoan dung. Bà ấy đảm bảo rằng chuyện đêm qua sẽ không lặp lại. Sau đó, bà ấy dẫn Du Jong đến căn phòng bí mật đó và quả quyết nói với Du Jong, anh là người đầu tiên bước vào căn phòng này. Câu nói này dường như chứa đựng một hàm ý nào đó. Dưới sự giám sát, bà chủ đã nói thẳng với ông chủ trên bàn ăn, sao ông có thể qua lại với người giúp việc chứ? Nhưng câu trả lời của ông chủ khiến tất cả những người có mặt vô cùng ngạc nhiên. Ông ấy quyết định từ bỏ tất cả những gì mình có ở đây để sống cuộc sống bình thường với Eva. Nói xong, ông ấy rời đi không chút lưu luyến. Con trai tò mò hỏi bà chủ, ai sẽ thay cha tiếp quản công việc? Lúc này bà chủ do dự một lúc rồi nói với camera giám sát, giao cho quản lý Du, anh ta sẽ nghe theo lệnh của chúng ta và không phản bội chúng ta. Chúng ta sẽ đào tạo anh ta, xem anh ta có khả năng gì. Và thế là chỉ sau một đêm, Du Jong được thăng chức và tăng lương. Du Jong nghe tất cả những điều này, trong lòng có hàng ngàn cảm xúc không thể diễn tả được. Từ khoảnh khắc này, Du Jong hoàn toàn rơi vào vòng xoáy của dục vọng. Ngày hôm sau,
ông chủ chuẩn bị rời đi. Ông chủ vừa thu dọn đồ đạc, vừa dặn Du Dong, đừng bị mê hoặc bởi tiền bạc và quyền lực trước mắt, nếu không, cuộc đời anh sẽ trở nên mất kiểm soát, cuối cùng chỉ có hủy diệt. Nhưng ông chủ cứ tưởng rằng mình đã trốn thoát, nhưng lại được thông báo không thể xuất cảnh. Ông ta rõ ràng biết ai đang gây rắc rối. Bất đắc dĩ, ông chỉ có thể tạm thời quay lại. Giờ đây, Du Dong có thể tự do ra vào kho vàng. Mỗi lần vào, anh lại tiện tay lấy một ít cho mình. Khi ông chủ chuẩn bị vào kho lấy chút tiền sinh hoạt, cảnh tượng trước mắt khiến ông sợ hãi. Không cần nghĩ, chắc chắn, đó là do bà chủ làm. Sau khi trở thành trợ thủ đắc lực của bà chủ, Du Dong biết được rằng ông chủ đang thuê khách sạn ở cùng Eva. Vì vậy, anh lập tức báo cho bà chủ. Bà chủ nổi giận điên cuồng. Bà quyết định hoàn toàn loại bỏ Eva. Vậy nên họ phái người bắt cóc Eva trở lại. Và thế là ngày hôm sau, Eva lạ lùng nổi trên hồ bơi. Ông chủ điên cuồng chạy về phía Eva, trong khi bà ấy ngồi cô độc tại đó, nhìn chồng mình. Ông chủ nhìn thấy người phụ nữ mình yêu chết thảm, đau khổ đến cùng cực, nhảy vào hồ bơi khóc thương Eva. Du Dong đứng bên không thể chịu nổi cảnh tượng này. Anh nhảy xuống nước cứu ông chủ. Anh thậm chí muốn cứu cả Eva, nhưng bị bà chủ ngăn lại. Cú sốc lớn khiến Du Dong bối rối không biết làm gì, ngay cả Nami cũng không thể nhịn được mà trách mẹ. Sự thương cảm của Du Dong khiến bà chủ vô cùng không hài lòng. Bà bắt anh trải qua số phận giống như Eva. Sự nghẹt thở dữ dội khiến Du Dong suýt chết. Họ cảnh báo Du Dong hãy nhận ra thực tế. Sau khi cảnh cáo, họ lại thả anh ta ra. Du Dong đầy thương tích trở về nhà, nhưng lại thấy Nami đang lặng lẽ chờ đợi anh. Số phận của người đàn ông làm thư ký mang theo nhiều mâu thuẫn. Một mặt vì đã đẩy xe bò với bà mẹ, mặt khác lại có cảm tình với cô con gái. Thật là tội lỗi. Sau đó, Nami cởi chiếc áo khoác duy nhất trên người, rồi chậm rãi tiến đến Du Dong. Đối mặt với những sự khiêu khích của Nami, Du Dong nằm trên giường, không chút động lòng. Đây không phải việc mà người đàn ông nào cũng làm được. Thực ra, Du Dong cũng có cảm tình với Nami, nhưng anh không thể vượt qua rào cản tâm lý, không muốn vừa đẩy xe bò với mẹ, lại có thể đẩy xe bò với cả con gái. Ở một khía cạnh khác, sau khi mất Eva, ông chủ không muốn sống nữa, ông đã chọn cách quyên sinh. Khi mọi người phát hiện ra, huyết đã nhuộm đỏ cả bồn tắm. Là một người cha, trước khi chết, ông đã gánh hết mọi tội lỗi lên mình. Ngày hôm sau, Jae-bok được thả tự do. Du Dong cùng Nami đi đón em trai ở trại giam về. Khi nhìn thấy Du Dong, cậu ta đã chế giễu mối quan hệ của họ và còn mỉa mai rằng anh thăng tiếng nhanh như vậy vì đã qua tay bà chủ. Câu nói này hoàn toàn chọc giận Du Dong. Anh đột ngột dừng xe lại, chuẩn bị cho cậu ta một bài học. Sau một hồi đánh đấm, Du Dong thậm chí còn chưa chạm vào cậu ta thì đã bị ăn đòn. Hắn chế nhạo Du Dong rồi lái xe đi, để lại Du Dong và Nami bơ vơ trong gió. Nami không thể ngờ được rằng người đàn ông mà cô thích lại đẩy xe bò với mẹ mình. Sau khi trở về nhà, Du Dong di chuyển gương ra, nhìn vào số tiền mình đã kiếm được bằng cách đánh mất lòng tự trọng. Anh cảm thấy xấu hổ. Anh đã đặt toàn bộ số tiền đó vào quan tài của Eva. Điều này có lẽ sẽ khiến anh dễ chịu hơn. Tại tang lễ của ông chủ, bà chủ bật khóc nức nở, nhưng người chồng trong quan tài lại mỉm cười. Ông cuối cùng cũng an tâm. Sau tang lễ, Du Dong đề nghị xin nghỉ việc với bà chủ, nhưng bà Jeum đã cố gắng giữ chân anh với sự cám dỗ cao hơn. Nhưng Du Dong đã từ chối. Lúc này, Nami cũng đứng trước mọi người và kể về câu chuyện giữa bà chủ và Du Dong. Có vẻ như cả hai chúng ta đều từng đẩy xe bò với Du Dong. Bố già đứng cạnh tức giận đến mức suýt nữa bị đưa đi. Nami đã chịu đủ cái gia đình coi tiền bạc là tất cả này. Cô cuối cùng cũng ôm lấy Du Dong và chúc mừng anh vì đã rời đi. Sau đó, Du Dong lên máy bay đi Philippines, mang quan tài của Eva về cho hai đứa nhỏ gặp mặt. Nhưng ai có thể ngờ rằng Nami lại bất ngờ xuất hiện trên máy bay. Nami nói rằng cô ấy sẵn sàng ở bên Du Dong mãi mãi. Trong tình huống này, hai người họ đều nhớ lại công việc dang dở tối hôm đó. Thế là Du Dong vội vàng kéo Nami vào nhà vệ sinh. Từ đó, họ bắt đầu sống một cuộc sống tự do. Trong cảnh cuối cùng của phim, cô giúp việc trong quan tài đột nhiên tỉnh dậy. Bên cạnh cô là số tiền mặt mà Du Dong đã giấu trước đó. Không biết đó là ảo giác hay cảnh thật, chỉ có trời mới biết được. Bộ phim cũng kết thúc tại đây. Đây là một bộ phim tội phạm công chiếu năm 2012, có tên là Hương vị đồng tiền. Nhưng so với thực tế, thế giới tài phiệt còn ly kỳ gấp vạn lần. Trong giới tư pháp Hàn Quốc, có một quy luật kỳ diệu gọi là quy luật 3 năm. Chỉ cần liên quan đến các vụ án của tài phiệt, tòa án sẽ xử họ 5 năm tù giam trong phiên xét xử đầu tiên. Nhưng không lâu sau đó, tòa án sẽ đưa ra phán quyết cuối cùng 3 năm tù giam, án treo 5 năm, nghĩa là họ không phải ngồi tù ngày nào. Sau khi xét xử xong, có thể về nhà ngay.
Thậm chí ngay cả Tổng thống Hàn Quốc cũng chỉ là con cờ của các tài phiệt. Đã từng có nhà kinh tế học phân tích dữ liệu, tổng giá trị sản xuất của Samsung đã vượt quá 20% GDP của Hàn Quốc. Người ta nói rằng phim ảnh lấy cảm hứng từ cuộc sống, nhưng thực tế ở Hàn Quốc, các tài phiệt này còn đáng sợ hơn nhiều so với những gì được miêu tả trong phim. Được rồi, thưa quý vị khán giả, đó là câu chuyện của ngày hôm nay và tôi là Mr. 7. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.